Đố mọi người đây là gì đây? Đây không phải là Tibolo đâu nha mọi người, mà đây là nhân viên của resort ở Maldives. Họ đi lau cầu thang, cứ 2-3 ngày họ lau một lần để tránh trường hợp mà để lâu ngày á, mọi người khi mà lên xuống cầu thang đó, khi mà mình đi bơi mình lên xuống cầu thang vậy là mình bất cẩn á, thì nó sẽ trơn trượt và làm mình té. Mọi người thấy là cái sự phục vụ ở Maldives này phải nói là nó có tuyệt vời không? Đối với Tibolo thì cảm thấy là mọi sự phục vụ ở Maldives này rất là tuyệt vời, và nếu mà áp dụng cho mọi cái dịch vụ ở đây, cái cách phục vụ ở đây để mang về các cái nơi khác hoặc là về Việt Nam để kinh doanh thì phải nói là sẽ rất là thành công. Tại riêng bản thân Tibolo thì cảm thấy là rất là mãn nhãn và mãn nguyện luôn. Mọi người thấy là cái màu nước biển ở đây như thế nào? Phải nói là Tibolo nhìn thì Tibolo không nghĩ nó là nước biển nữa, mà nó giống như là pha lê hoặc là kim cương luôn. Nếu mà mọi người đứng ở ngoài nhìn trực tiếp á, thì nó không khác gì kim cương. Tại vì đây là qua màn hình nhỏ thì có thể cái độ sóng sánh mọi người sẽ không thấy rõ, nhưng mà mọi người vẫn có thể thấy cái sự chớp chớp của nó, đúng không? Đó, nó chớp lại có khi là phải lóe cả mắt đấy. Phải nói mình đặc biệt là những cái lúc mà trời nắng mà quay được cái nước biển của Maldives như thế này, phải nói nhìn rất là đã mọi người. Vì sao mà Tibolo đứng quay lâu như vậy? Bởi vì phải nói là rất là thích nhìn luôn, sóng sánh lắm. Để Tibolo quay lại gần cái cầu thang cho mọi người xem khi nãy nha. Vì sao mà nhân viên họ lại phải lau, cứ 2 ngày họ phải lau một lần để tránh trường hợp là đó, chính vì cái rong rêu, những cái mảnh bám, những cái rêu phong mà khi tiếp xúc với nước nhiều đó thì nó sẽ làm cho trơn trượt. Và mọi người thấy không, cái màu nước khi mà nhìn như vậy thì phải nói là nó như là pha lê vậy, nó óng ánh lắm mọi người. Tại này là Tibolo đã quay mấy xa rồi đó, nếu mà quay lại gần đó mọi người sẽ thấy nó sóng sánh lắm. Đây giờ Tibolo sẽ quay lại gần cho mọi người thấy nè, đó nó sóng sánh nè, thậm chí là nó sáng chóe lên mắt luôn. Đó, và khi mà rung xuống rồi mọi người đã thấy một chú cá màu giống như phim hoạt hình luôn, thấy không? Và cái màu nước nó rất là trong suốt luôn, nó không còn là màu xanh nữa. Và phía trên đây là cái bàn chân của Tibolo đang đứng đây. Đó, Tibolo bàn chân còn dính cát khi hồi nãy mới vừa bước xuống, quấy. Và bây giờ quay lên để quay khung cảnh mọi người xem xung quanh, và bây giờ Tibolo sẽ bước xuống dần để mà bắt đầu thực hiện cái hành trình bơi ở dưới đây và quay cảnh ở dưới đại dương Maldives này cho mọi người xem nha. Đây bây giờ Tibolo đang sẽ Bây giờ thì Tibolo đã nằm trọn trong lòng đại dương của Maldives, và mực nước biển ở đây thì chỉ tầm khoảng 1,45 m. Chính vì vậy mà Tibolo bơi không cần áo phao hoặc là bất cứ một cái phụ trợ nào từ dụng cụ lặn biển. Bởi vì những nơi cao hơn thì cũng tầm khoảng 1,7 m, 1,75 m thôi thì nó cũng ngang với chiều cao của Tibolo. Và ở phía sau Tibolo là mọi người đang thấy đó là những cái mảng màu đen đen đó, đó là rạn san hô hoặc là tảng đá, thì chút nữa Tibolo sẽ quay cho mọi người xem. Còn bây giờ thì Tibolo sử dụng 2 máy quay phụ trợ, một ở trên bờ và một GoPro ở dưới nước nha mọi người nhé. Và mọi người bắt đầu xem lòng đại dương của Maldives. Cái màu nước biển ở đây thì phải nói là khó mà lẫn bởi một cái màu nước biển một nơi nào khác được. Rất ít trên thế giới có những cái màu biển như thế này. Và Tibolo tin rằng khi mà một ai đã đến đây thì sẽ khó để đi đến những cái bãi biển khác mà khó thể có thể đặt chân xuống.
tại vì cảm thấy nó sẽ không còn là thiên đường nữa, không còn là một cái sự trải nghiệm thú vị như cái bãi biển ở đây. Có một chú cá mập đang bơi ngang mặt mình kìa mọi người. Nhìn ở dưới nước thấy nó cũng to và đùng đợn đấy chứ. Khi mà lặn biển ở dưới đây thì mọi người thấy không, phải nói là một vùng biển rất là thiên đường. Chỉ là mực nước nhỏ thôi, gần thôi với thiên nhiên thôi, gần với con người thôi, nhưng mà phải nói là có tất cả đầy các loại cá cả. Và mình cứ nghĩ là chỉ là trong phim thì mình mới có thể thấy được, nhưng thực sự đây nếu mà các bạn đã đi Maldives thì chắc chắn mọi cảnh thần tiên của Maldives bạn đều có thể thấy một cách rất dễ dàng. Thậm chí mình không cần phải biết bơi vẫn có thể thấy được, vì các bạn chỉ có thể đứng ở mực nước như Tibolo đang đứng chỗ này thôi, và cứ đứng lên ngồi xuống thôi thì đã thấy rồi, không cần phải là biết bơi. Còn tất nhiên mọi người biết bơi thì tuyệt vời hơn, tại biết bơi thì khi mà muốn thám hiểm sâu hơn thì chúng ta sẽ dùng những cái phụ trợ lặn biển. Khi mà đứng ở trên và ánh nắng rọi vào thì mọi người là thấy cái mặt nước nó khác đúng không? Nhưng mà khi lặn xuống thì mặt nước nó là nhìn nó lại khác nữa. Tại vì mỗi cái đây một chú cá mập lại xuất hiện ở đây mọi người. Chú này thì mình thấy cũng nhỏ nhỏ thôi, nhưng thực sự thì nếu mà lần đầu tiên mình thấy thì mình cũng hoảng lắm. Có một cái clip là mình đã quay ngay cái lúc người đồng hành của mình quay ngay cái lúc mà mình đang hoảng luôn. Và người đồng hành của mình ngồi ở trên thì không biết là chuyện gì xảy ra, nhưng mà thực sự là lúc đó là mình mới vừa bước xuống biển Maldives lần đầu tiên, thì vừa bước xuống là thấy cá mập ngay, nên là cái tâm lý bị hoảng ngay tức khắc liền. Và lúc đó thì cũng mới vừa nhận phòng đó mọi người, thì cũng chưa có hiểu lắm. Và sau này bắt đầu đi dạo dọc bờ biển như mọi người đã xem ở phần 4 đó, thì phải nói là cá mập xuất hiện ở khắp nơi, ngay cả dọc bờ biển cũng có nữa. Huống chi là khi mà đã lặn ở dưới đại dương của Maldives rồi thì cái điều đó là không tránh khỏi, thậm chí là gặp những con cá mập bự hơn rất là nhiều. Nhưng mà nói chung là bự cũng tương đối thôi, tầm 15-20 kg. Nhưng có điều là cái Tibolo cảm thấy là tự tin, bởi vì là mình bơi nhưng mà mình vẫn làm chủ được bản thân đó mọi người, vì mình có thể đứng lên bất cứ lúc nào. Cho nên là nếu mà thực sự không được như những nhân viên hỗ trợ hoặc là nhân viên của resort hoặc là những người ở đây nói mình, nếu mà gọi là có một cái rủi ro mà cá mập tấn công đi, thì thực sự là mình cũng sẵn sàng để đối với nó được, tại vì mình đang chịu cái tư thế mình chủ động. Đây là cái cảnh mà Tibolo đứng nghỉ ngơi đó mọi người, xong rồi ập mặt xuống lại đó. Wow, thì thấy là cá mập bắt đầu khu vực này có vẻ là hơi nhiều rồi. Và mọi người đây, Tibolo sẽ ngóc đầu lên cho mọi người thấy không, và xuống lại. Wow, khu vực này thì có vẻ là nước trong hơn và cá mập có vẻ nhiều hơn. Nãy giờ là thấy mấy con rồi đấy, hay là có 2 con thôi mà nó vòng đi vòng lại ở khu vực này. Nhưng mà thực sự thì cảm giác là cũng không có ngán ngẩm lắm, bởi vì chưa nhận được sự tấn công của nó. Và thực sự khi nếu mà thấy nhiều á, thì cũng sẽ hơi run run chút xíu. Nhưng mà như Tibolo đã nói là mình đang ở thế chủ động, là mình đứng mà, cho nên mình có thể đứng lên bất cứ lúc nào và có thể chạy hoặc là giải quyết nó bất cứ lúc nào. Như ở các phần trước mà Tibolo có nói vui đó mọi người, thì cái vùng biển Maldives này giống như là dành cho những giới nhà giàu ở đó mọi người. Thì ví dụ như là toàn là hoàng tử công chúa rồi vậy đó ở vùng biển này nè, cho nên mọi người thấy không, ở dưới đây thực ra thì cá đẹp rất là nhiều, nó không phải như những cái làng cá khác mà Tibolo đã lặn biển ở những cái vùng khác đâu, hay là ở Phú Quốc, Nha Trang của mình đâu. Nhìn là toàn thấy cá nục hay cá này kia để ăn không, mà ở đây toàn là những cái chú cá mà nhìn thấy nó sắc màu và cũng rất là thiên thần nhiều. Và đây là cái rạn mà những cái vùng rạn san hô nè mọi người,
Mà khi mà đứng từ ở trên mọi người nhìn xuống đó thì mọi người sẽ thấy là những cái màu đen đen xám xám đó đó, mà lúc đầu Tibolo có giới thiệu đó. Đây mọi người thấy cái mực nước nó rất là cạn không? Đây từ đầu Tibolo rất là cạn này, Tibolo ập xuống tiếp cho mình coi. Wow, lúc này thì lại có cá mập ở đây, và cái sao không biết cái khu này cá mập thì lại có rất là nhiều cá nhám hay cá trắng gì đó mà nó đi theo bầy đàn nhỏ nhỏ nhỏ. Nói chung là để ngắm cá mập thì Sơn không thích bằng là ngó rạn san hô và ngó những cái chú cá màu sắc, nhưng thực sự thì đây cũng chỗ này nhiều quá mọi người ơi. Thực sự cái lúc này mà Tibolo đang bơi ở đây thì cảm thấy rất là rung, hình như là 4-5 con lận, cảm thấy cũng hơi lo sợ. Nói mình đang cái thế chủ động là đứng, chứ thực ra 4-5 con mà ví dụ nó có tấn công mà giống như là chó đi mà nó cứ thi nhau nó rỉa mình thì thôi. Mọi người có thấy là mực nước cạn không? Đó, Tibolo đứng lên rồi ập xuống lại. Và bây giờ thì lại thấy cá mập ở đây nữa rồi. Nhưng mà bây giờ thì mình cảm thấy nó có vẻ đẹp hơn vậy. Nhiều quá mọi người ơi, hình như là 3-4 con lận. Thấy có hồi hộp không? Mọi người có thấy những cái trụ 3-4 con là mọi người ơi. Cái lúc này thì thực sự là Tibolo cũng hơi lo và cũng hơi sợ rồi đó, không dám tới gần đâu. Nhưng mà tự nó tới gần thì chịu thôi, chứ thực sự là không dám tới gần. 3-4 con, 5 con lận mọi người. Đó, mọi người thấy nước cạn không? Tibolo đang ập lên ập xuống kìa, đó. Mực nước rất là cạn, mặc dù đứng thôi nhưng mà đã có cá mập nhiều như vậy rồi đó mọi người. Rồi, bơi rì ra mấy cái khu xa mấy căn phòng, thấy nó nhẹ nhàng hơn, đỡ áp lực hơn. Cảm thấy là thiên đường là đây. Cá đẹp, biển đẹp, nước đẹp, lung linh. Và phải nói là Tibolo, người đồng hành của Tibolo thì không dám xuống biển, tại vì khi có một lần cũng xuống một lần rồi mà khi thấy cá mập cái sợ quá không dám xuống nữa mọi người. Bây giờ phải nói là Tibolo phải bơi một mình thôi, cho nên Tibolo cũng bơi gần xung quanh, cách căn phòng mấy trăm mét, hoặc là bơi ở dưới gầm của cái phòng thôi, không dám bơi xa, cũng lo sợ. Thực sự là tại đây là lần đầu tiên mà mình được thấy cá mập đó mọi người, cho nên cái cảm giác nó cũng chưa có an toàn. Có lẽ là lúc trước coi phim kinh dị về cá mập nhiều quá cho nên khi mà thấy có nhiều con cá mập là thấy sợ liền. Đó, mọi người thấy không? Như cái khu ở đây là rạn san hô rồi. Có một chú cá đuối đang rất là đẹp luôn mọi người ơi. Cá đuối đang bơi dưới nước thì quá đẹp luôn. Và cái mực nước ở đây thì nó tầm khoảng, khi Tibolo đón thì nó tầm khoảng là 1 mét thôi. Mực nước ở đây cạn lắm mọi người, tầm 1 mét thôi nhưng mà tại vì Tibolo đang cố gắng bơi để dí theo được chú cá đuối nè, chứ không là đứng dậy ngay luôn á. Đây là lúc Tibolo bơi ngay dưới cái căn phòng của mình luôn. Đó, mọi người thấy những cái trụ không? Những cái trụ này là để nâng cái căn phòng của mình lên đó mọi người, làm giữa đại dương đó. Đây là rõ nhất luôn. Thì mình như nãy giờ là Tibolo cảm thấy là hình như là cái xung quanh cái trụ này là có cá mập liền, cái xuống là có cá mập nè mọi người thấy không? Đây nè. Nãy giờ cứ bơi cái khu quanh đó, những cái trụ này là thấy có mập không luôn. Như là vô đây hơi bị nhiều mọi người ơi. Hơi ghê rồi, 6-7 con lận mọi người. Thôi Tibolo không dám tới gần đâu. Đây, nhìn mấy cái sợi dây gì nữa trong đeo đã nhìn thấy ớn, tưởng như là con rắn biển. Cái đó là thật là ghê luôn. Đúng rồi, là như Tibolo phán đoán là những con cá mập nó rất là thích nằm ở dưới cái gầm của những cái căn phòng. Ở đây là những cái trụ mà đỡ và xây những cái căn phòng. Nãy giờ thì có lẽ là Tibolo đã bơi vào cái vùng mà có cá mập hơi nhiều rồi.
Nên Tibolo bây giờ sẽ không vào cái vùng nhiều cá mập nữa, mà sẽ vào những cái rạn san hô hoặc là để ngắm những cái chú cá thần tiên. Nói chung là bơi để cái cảm giác nó nhẹ nhàng hơn và nó đỡ căng thẳng hơn. Khi mà gần những cái con cá mập thì phải nói là Tibolo thấy cũng hơi căng thẳng chút xíu, đặc biệt là như vừa rồi đó, 6-7 con là quá nhiều. Mọi người cố gắng là xem hết video nha, bởi vì bây giờ rất là nhiều cảnh đẹp và san hô cũng rất là đẹp luôn, và nhiều loại cá đẹp nữa như mọi người thấy đó. Bây giờ thì Tibolo đi dễ dàng hơn. Khi mà đi vào những cái vùng rạn san hô này rồi thì Tibolo bắt buộc là phải bơi thôi, tại vì không thể nào đứng được, chỉ đứng vô những cái bờ cát trắng thôi. Còn cảm thấy cái vùng san hô nào mà mình có thể bơi qua được luôn thì mình bơi qua, chứ không là mà dậm xuống cái là đứt chân nữa là mệt. Wow, những chú cá này phải nó nhìn rất là xinh mọi người. Mình nhớ hồi nhỏ là mình hay xem phim hoạt hình á, thì hay thấy có những chú cá này thì mình cứ nghĩ là phim hoạt hình thôi. Nhưng thực sự bây giờ ra ngoài vùng biển Maldives này rồi thì mình thấy là trời, quá nhiều chú cá rất là dễ thương luôn. Mình nghĩ là nếu mà trẻ con mà nhìn thấy cũng sẽ rất là dễ thương, cũng sẽ rất là thích luôn. Ở đây là một chú cá đuối này hơi lạ lạ nha. Chú cá đuối này có hình màu trắng nè mọi người. Thấy không? Riêng về vùng biển Maldives này thì mọi người có thể thấy tất cả các loài sinh vật biển. Đây là Sơn chỉ đang đi ven ven và bơi ở vùng nước cạn đó mọi người. Nếu mà mọi người nghĩ là mọi người đi vào những cái vùng nước sâu hơn, hoặc là mọi người dùng những cái dụng cụ lặn biển để lặn cùng với thợ nhái nữa, thì mọi người nghĩ nó sẽ tuyệt vời như thế nào, thấy không? Đây là những vùng nước cạn thôi mà mọi người đã có thể thấy được tất cả rồi. Mọi người nếu thấy có yêu thích những cái clip mà Tibolo đã làm thì nhớ nhấn like, subscribe và nhấn chuông theo dõi để tạo động lực cho Tibolo ra thêm nhiều clip ở nhiều quốc gia cũng như là nhiều cái thông tin bổ ích hơn. Rất cảm ơn mọi người đã xem, và nhớ một lần nữa like và subscribe cho Tibolo nhé.